Một cá mập xám san hô cái còn trẻ, tò mò và vô cùng khỏe mạnh, bắt đầu lượn qua vùng nước nông này. Năm 1998, người thợ lặn lần đầu nhìn thấy nó. Cả hai dừng lại, quan sát nhau, như thể một sự kết nối vừa chớm nở. Con cá mập hơi nghiêng mình, như một dấu hiệu tin tưởng. Người thợ lặn đáp lại bằng sự bình tĩnh và tôn trọng. Từng nhịp bơi nhẹ, cá mập dẫn đường qua những khe san hô, còn người thợ lặn chỉ theo sau, không hề ép buộc. Điều không ai ngờ, nó nằm ngửa bụng để ôm gãi giống như một con chó cưng đang muốn được vuốt ve. Trong không gian xanh vô tận, hai sinh vật thuộc hai thế giới khác nhau lại bơi bên nhau một cách dịu dàng. Khi ánh hoàng hôn xuyên xuống mặt nước, con cá mập lại chạm nhẹ vào tay ông, như một lời chào thân thiết. Năm này qua năm khác, họ vẫn gặp nhau đúng chỗ ấy. Con lớn dần, còn ông thì già đi, nhưng sự quen thuộc chưa từng mất. Mỗi lần ông quay lại, nó nhận ra ngay, bơi thẳng đến rồi lượn qua bên cạnh như một người bạn cũ. Nó lại nằm im, để ông gãi, một nghi thức lạ lùng, nhưng đã trở thành thói quen suốt bao năm trời. Sau 2 thập kỷ, con cá mập đã già, nó bơi chậm hơn, ánh mắt cũng không còn sắc như trước. Dù mắt đã mờ, nó vẫn nhận ra ông. Từ xa, nó bơi đến, chạm nhẹ vào tay như ngày xưa. Lần cuối cùng, nó lại nằm ngửa, chậm rãi và yếu ớt. Ông đặt tay lên người nó, nhẹ như một lời tạm biệt. Rồi nó bơi đi, lặng lẽ và chậm rãi, chìm vào màu xanh thẫm của đại dương như một lời chào cuối cùng. Dù đã yếu đi nhiều, mỗi lần thấy ông, nó vẫn bơi ra từ khoảng tối của đại dương, như một cuộc hẹn chưa từng bỏ lỡ suốt 25 năm. Trên cơ thể nó, từng vết sẹo kể lại những mùa bão, những cuộc săn, nhưng chưa lần nào quên người bạn duy nhất của mình. Khi ông dừng lại, nó cũng dừng lại, không còn là bản năng săn mồi, chỉ còn sự bình yên của hai sinh vật tin nhau. Một con cá mập tự ngửa bụng trong tự nhiên, điều ấy chỉ xảy ra khi nó hoàn toàn an toàn, hoàn toàn tin tưởng. Nó khẽ nhắm mắt, để mặc cho bàn tay quen thuộc vuốt ve, như một nghi thức gặp lại được lặp suốt ngần ấy năm. Giữa bóng tối của đại dương, hai người bạn lặng trôi, như thể chỉ họ mới hiểu thứ ngôn ngữ im lặng này. Nó đã già, đôi mắt không còn sắc bén, nhưng trong ánh đèn của ông, nó vẫn tìm thấy đường về. 25 năm, biển đổi màu, người đổi dáng, nhưng cuộc hội ngộ mỗi năm thì chưa từng đổi khác. Sáng hôm sau, nó lại tìm đến, không vội vàng như trước, nhưng vẫn cố gắng bơi từng nhịp để gặp ông. Cú chạm mũi quen thuộc, như lời chào cũ kỹ mà trọn vẹn. Dù yếu đi, nó vẫn tự mình bơi đến để nói, tôi đây. Nó nằm yên bên ông, không đề phòng, không sợ hãi. Sự tin tưởng ấy, đại dương bao la cũng khó tìm lần thứ hai. Rồi khoảnh khắc ấy đến, nó khẽ quay đi, không dùng sức nhiều, như một lời tạm biệt nhẹ đến mức dễ khiến người ta nghẹn lại. Hình bóng quen thuộc ấy trôi vào xanh thẳm, chậm rãi, lặng lẽ mà đẹp đến đau lòng. Ông đứng đó hồi lâu, như chờ nó quay lại thêm một lần nữa. Nhưng biển cả có những cuộc chia tay không báo trước. 25 năm, một tình bạn không lời giữa con người và biển khơi. Và đôi khi, chỉ cần một lần gặp gỡ cuối, cũng đủ để lưu